Behind me, a China-Vietnam freight train is making its way, loaded with special items for the upcoming Lunar New Year. Đường sắt hai nước thì tổ chức vận chuyển hàng hóa bằng container bắt đầu từ năm 2017 và cho đến nay thì cái sản lượng vận chuyển hàng hóa thì nó đã tăng trưởng lên rất là cao. Hiện nay thì đang tổ chức theo hai hướng, một là cái hướng từ Việt Nam sang Trung Quốc thì đến tất cả các tỉnh thành phố của Trung Quốc và kết nối vào các đoàn tàu Trung Quốc để chạy đi đến Nga, chạy đi châu Âu, chạy vào các nước Trung Á. Ngược lại thì đường sắt Trung Quốc tổ chức các cái đoàn tàu đến Việt Nam và thông qua Việt Nam thì vận chuyển vào các nước ASEAN như là Lào, Thái Lan, Campuchia, Malaysia. Bắt đầu từ những cái thời kỳ ban đầu ấy, thì các mặt hàng thì nó chủ yếu là cơ bản, nhưng cho đến hiện nay thì đường sắt hai nước đã tổ chức trên 300 loại mặt hàng. 2024年班列进到实现稳定在14小时以内，搭建起2个经贸往来快车道。